Năm 2022, một bộ phim gián điệp Hàn Quốc ra mắt tại Liên hoan phim Cannes. Ngay khi công chiếu, bộ phim nhanh chóng gây chấn động toàn Hàn Quốc, bởi vì chỉ vài tháng trước đó, cựu tổng thống Hàn Quốc Chun Doo-hwan vừa mới qua đời. Trùng hợp thay, chỉ chưa đầy một năm sau khi ông qua đời, một tác phẩm lấy bối cảnh thời kỳ độc tài của Chun Doo-hwan đã nhanh chóng xuất hiện trước công chúng. Và nhân vật chính của bộ phim này quy tụ ba nam tài tử hàng đầu Hàn Quốc: Lee Jung-jae, Jung Woo-sung và Hwang Jung-min. Thậm chí nhiều tình tiết trong phim đã tái hiện lại những sự kiện lịch sử có thật trong thời kỳ đặc biệt đó. Do tính đặc thù của bán đảo Triều Tiên, các hoạt động tình báo của hai quốc gia luôn đầy bí ẩn. Cư dân mạng nói rằng bộ phim này sẽ còn vượt qua cả phim Kẻ ám sát tổng thống năm 2020. Hôm nay, chúng ta sẽ nín thở để cảm nhận bầu không khí hỗn loạn của thời đại ấy qua bi kịch của hai người đàn ông ở cuối con đường. Thời gian là năm 1983, 3 năm sau sự kiện Gwangju, tổng thống Chun bắt đầu chuyến thăm Mỹ hoành tráng. Nhưng điều không ai ngờ tới là cộng đồng người Hàn tại đó không những không chào đón, mà thay vào đó là một cuộc biểu tình giận dữ phản đối ông. Họ đốt hình nộm của ông và lớn tiếng chỉ trích sự độc tài của ông. Cuộc biểu tình bị đàn áp ở Hàn Quốc, nhưng ở đây lại là Mỹ, nơi tự do dân chủ. Dù các nhân viên an ninh Hàn, Mỹ đã cảnh giác cao độ, họ cũng chỉ có thể bất lực nhìn đám đông người biểu tình giận dữ. Để đảm bảo an toàn cho tổng thống, Bộ An ninh Hàn Quốc xuất quân. Trưởng nhóm hải ngoại Park Byung-ho vừa vào sảnh đã bị trưởng nhóm nội địa Kim Jung-do chất vấn gay gắt. Anh đang làm gì vậy? Còn không mau điều người bên hải ngoại giải tán đám đông bên ngoài. Anh định để tổng thống đi cửa sau sao? Lúc này, hai người đàn ông trên tầng thượng cũng đang theo dõi từng diễn biến bên dưới. Một người là bộ trưởng đương nhiệm của Bộ An ninh Hàn Quốc, người kia là phó giám đốc chi nhánh châu Á của CIA Mỹ. Phó giám đốc vừa chỉ trích tổng thống Hàn Quốc lạm dụng độc tài quân sự, vừa lo ngại người dân Hàn sẽ nhắm vào lực lượng quân đội Mỹ đóng quân tại Hàn. Nếu điều đó xảy ra, tuyến phòng thủ quân sự ở châu Á Thái Bình Dương của Mỹ sẽ sụp đổ. Đúng lúc này, CIA nhận được tin báo có hai tay súng bắn tỉa trong tòa nhà đối diện đang chuẩn bị ám sát tổng thống. Ngay khi tin tức được truyền đi, lực lượng an ninh lập tức bao vây toàn bộ tòa nhà. Lúc này là cơ hội để Bộ An ninh thể hiện năng lực của mình. Các đặc vụ lao vào truy bắt hung thủ như những con chó săn điên cuồng. Trong quá trình truy tìm, Kim Jung-do dẫn đầu thành công, hạ gục một sát thủ ở hành lang. Nhưng Park Byung-ho lại bị đối phương chống cự quyết liệt. Trong lúc vật lộn với đối thủ, anh ta sơ ý bị bắt làm con tin. Lúc này, Kim Jung-do không ngần ngại xuyên qua đám đông, chớp lấy thời cơ khi Park Byung-ho chống cự, bắn chết tên sát thủ một cách chuẩn xác. Tuy nhiên, vừa được cứu sống, Park Byung-ho đã quay lại trách móc Kim Jung-do. Sao anh lại có thể bắn chết nghi phạm? Vậy thì anh không nên để bị bắt làm con tin. Anh nên lau máu đi thì hơn. Điều này cho thấy rằng mối quan hệ giữa hai trưởng nhóm rất phức tạp. Kim Jung-do xuất thân quân đội, vừa mới được điều đến Bộ An ninh vài tháng. Còn Park Byung-ho đã phục vụ 13 năm tại Bộ An ninh. Nhưng nguồn gốc mâu thuẫn giữa họ bắt đầu từ vụ ám sát tổng thống Park Chung-hee. Lúc đó, toàn bộ nhân viên Bộ An ninh đều bị quân đội thẩm tra. Người thẩm tra Park Byung-ho chính là Kim Jung-do ngồi đối diện. Trong lần thẩm tra đó, Park Byung-ho thậm chí còn bị cắt gân ngón tay. Dù bề ngoài cả hai giữ hòa khí, nhưng bên trong luôn có sự mâu thuẫn ngấm ngầm. Vụ ám sát tổng thống là sự cố nghiêm trọng. Bộ An ninh không thể trốn tránh trách nhiệm. Bộ trưởng giỏi chối bỏ trách nhiệm quyết định đổ tội cho một giáo sư trong đoàn công tác, vu cho ông là gián điệp Triều Tiên Đông Lim hoạt động bí mật lâu năm, chỉ vì giáo sư này từng là người đào thoát khỏi Triều Tiên. Với những lời vu khống vô căn cứ như vậy, Bộ An ninh đã quá quen thuộc. Chỉ cần vào phòng thẩm vấn của Bộ An ninh, ai vào đây mà không chịu khai báo thì đừng mong sống sót ra ngoài. Cùng lúc đó, một gián điệp Triều Tiên quay lại tiệm giặt và tìm thấy mật mã Morse chi chít trên cổ tay áo của một chiếc sơ mi. Sau khi giải mã, anh ta ghi lại tin tức sắp gửi về Triều Tiên. Thông tin cho biết, đội 417 của Hàn Quốc sắp xâm nhập Triều Tiên để điều tra vũ khí hạt nhân. Nguồn tin cung cấp là Đông Lim. Điều này chứng tỏ Đông Lim không phải là vị giáo sư kia. Tối hôm đó, Park Byung-ho bất ngờ nhận được tin một chuyên gia vật lý hạt nhân của Triều Tiên định trốn sang Hàn Quốc khi đang dự hội nghị ở Nhật. Nghe nói chuyên gia này là nhân vật đầu ngành nghiên cứu vũ khí hạt nhân của Triều Tiên. Được bộ trưởng phê duyệt, Park Byung-ho lập tức đến Nhật trong đêm để đón người. Ngay hôm đó, chuyên gia này đã liên hệ với đội ở nước ngoài. Hai bên hẹn thời gian và địa điểm giải cứu vào ngày hôm sau. Nhưng khi hỏi tên và chức vụ, chuyên gia từ chối tiết lộ. Lý do là vì ông nói rằng Bộ An ninh có nội gián Triều Tiên. Điều này khiến tất cả đều kinh ngạc. Trong bộ chúng tôi không thể nào có gián điệp được, và Đông Lim đã bị bắt rồi. Nếu không tin chúng tôi sẽ hủy bỏ nhiệm vụ này. Do Triều Tiên thường xuyên dùng người đào thoát để truyền tin giả cho Hàn Quốc, nên Park Byung-ho cần phải đảm bảo danh tính của chuyên gia. Để chứng minh mình đáng tin, chuyên gia Triều Tiên tiết lộ một bí mật chỉ giới cao cấp Hàn Quốc biết. Đó là tối nay, đội 417 Hàn Quốc sẽ bí mật đổ bộ Triều Tiên. Đây chính là thông tin Đông Lim vừa gửi về Triều Tiên. Nghe đến đây, đội ở nước ngoài lập tức liên hệ với Kim Jung-do trong nước. Không ngờ, đội 417 vừa đổ bộ đã bị quân đội Triều Tiên bao vây. Sau một trận xả súng, toàn bộ đội 417 đều hy sinh. Viên sĩ quan Triều Tiên còn không quên khiêu khích Hàn Quốc. Nghe đây,
cả 8 người đều đã bị giết sạch rồi. Rất hoan nghênh mọi người đến bất cứ lúc nào. Ngày hôm sau, tất cả các đặc vụ đều ẩn nấp tại điểm hẹn. Thông tin có nội gián trong tổ chức khiến mọi người bất an. Park Byung-ho yêu cầu mọi người giữ vững tinh thần, đừng để bị hoang mang. Lúc này, một nhóm chuyên gia Triều Tiên xuất hiện. Người cầm cặp tài liệu xanh, đeo kính kia chính là người đào thoát đang xin tị nạn. Park Byung-ho ra lệnh cho đặc vụ Giang đi đón gia đình chuyên gia, còn mình thì tự đi đón chuyên gia. Nhưng trước khi hành động, đặc vụ Giang bất ngờ trái lệnh của Park Byung-ho. Giang đang làm gì vậy? Mọi người nghe đây, nhiệm vụ sẽ được tiến hành theo chỉ thị từ trụ sở. Thì ra Bộ trưởng An ninh đã âm thầm ra lệnh riêng cho Giang, yêu cầu anh ta phải hỏi tung tích của Đông Lim từ chuyên gia. Nếu thành công, anh ta sẽ thay thế Park Byung-ho. Đang muốn lập công, đặc vụ Giang ép chuyên gia tiết lộ danh tính của Đông Lim, nếu không sẽ từ chối bảo vệ ông ta. Trong tình huống này, chuyên gia đành đưa ra hai mốc thời gian: ngày 15 tháng 10 năm 1982 ở Osaka, ngày 11 tháng 5 năm 1983 ở Tokyo. Đặc vụ chiến lược Lee Yeong-su của phòng 35 Đảng Lao động đã từng gặp Đông Lim. Nghe đến đây, đặc vụ Giang mới chịu mở cửa xe. Lúc này, các đặc vụ Triều Tiên cũng phát hiện ra chuyên gia định đào thoát. Họ rút súng và điên cuồng xả đạn vào xe của Giang. Trong cơn hỗn loạn, chuyên gia bị đặc vụ Triều Tiên lôi xuống xe, sau đó bị xử tử ngay tại chỗ. Còn đặc vụ Giang thì gặp tai nạn xe và bị mắc kẹt tại chỗ. Để giải cứu Giang, Park Byung-ho buộc phải bỏ lại vợ con của chuyên gia và nhanh chóng đến chi viện. Dưới sự yểm trợ hỏa lực của Park Byung-ho, họ đã cứu được Giang đang hấp hối, nhưng vẫn có 2 đặc vụ hy sinh trong vụ này. Trên đường rút lui, Park Byung-ho nhìn thấy vợ con của chuyên gia, nhưng ánh mắt phức tạp của anh ấy dường như đã nói rõ kết cục dành cho vợ con người đó. Sau khi trở về nước, đặc vụ thân cận Ju Kyung nói với Park Byung-ho rằng Bộ An ninh đã rối loạn cả lên và hỏi tin đồn về việc Đông Lim đang ở trong bộ có phải thật không. Anh ta giận dữ tìm đến bộ trưởng. Lúc này, bộ trưởng đang nổi giận với Kim Jong-du. Không nghi ngờ gì, ông ấy đang định đổ lỗi lên đầu Park và Kim. Đợi Kim Jong-du rời khỏi phòng, Park Byung-ho không còn kiềm chế được cơn giận. Anh ta không ngại mạo phạm cấp trên, thậm chí tát bộ trưởng một cái mạnh. Park Byung-ho dám làm vậy vì anh ấy đã nắm được chứng cứ bộ trưởng nhận hối lộ bí mật. Các đặc vụ ngày ngày mạo hiểm tính mạng, còn bộ trưởng chỉ nghĩ đến tiền tài. Đúng là một kẻ bất tài hại chết cả đội. Park Byung-ho cho bộ trưởng 2 lựa chọn, hoặc tự mình từ chức, hoặc anh ấy sẽ đưa bằng chứng lên tổng thống. Đây là nội dung cuộc trò chuyện của ông với các doanh nhân. Xin hãy từ chức trong tuần này. Lúc này, sự kiện Gwangju đang ngày càng leo thang. Học sinh, sinh viên khắp nơi đổ ra đường biểu tình. Nếu bạn đã xem Hồi đáp 1988, chắc hẳn bạn cũng hiểu phần nào tình hình khi ấy. Và thứ đang chờ đợi họ không gì khác là sự trấn áp tàn nhẫn của quân cảnh. Khi thấy các sinh viên bị chặn trước một cánh cửa sắt, một cô gái tốt bụng đã giúp họ mở cánh cửa đó. Nhưng vì lòng tốt, cô gái nhanh chóng phải chịu đòn phản kháng tàn nhẫn. Cô ấy và cả nhóm sinh viên bị bắt vào đồn cảnh sát. Khi họ bị đánh đập, một cuộc điện thoại đến. Thái độ nhún nhường của giám đốc cho thấy người gọi là nhân vật lớn. Vài phút sau, cô gái và các sinh viên được thả ra khỏi đồn. Và Park Byung-ho đang chờ họ ngay ngoài cửa. Cô gái đó là ai đối với Park Byung-ho? 3 năm trước, khi Park Byung-ho còn làm nhiệm vụ ở Nhật Bản, cạnh anh ấy là tay trong nhiều năm, Lão Lee. Khác với tính cách nghiêm túc của Park Byung-ho, Lão Lee luôn tìm được niềm vui riêng trong cuộc sống căng thẳng của đặc vụ để giúp họ có chút vui vẻ đặc biệt. Nhưng trong một nhiệm vụ hôm đó, Lão Lee đã bị trúng đạn. Park Byung-ho mất đi người bạn thân thiết của mình. Xin lỗi, sẽ còn có người khác được cử đến. Người đến nhận cho cốt của Lão Lee là cô gái này. Anh đặt tên cho cô là Jo Wi-jung và đưa cô về Hàn Quốc. Từ đó, Park Byung-ho bắt đầu gánh trách nhiệm làm cha. Nhưng khi thấy tình hình trong nước, Jo Wi-jung ngày càng căm ghét đất nước này. Điều khiến cô khinh bỉ hơn nữa là những đặc vụ làm tay sai cho tên độc tài. Tay sai của độc tài còn tệ hơn chính tên độc tài. Tay sai của độc tài. Tuy nhiên, người bị dằn vặt đâu chỉ có mình Park Byung-ho. Lúc này, Kim Jong-du đang lạnh lùng nhìn những người chịu đựng cực hình, nhưng trong lòng anh ta đã chán ghét cuộc sống bẩn thỉu của kẻ đao phủ. Giờ đây, Kim Jong-du kiệt quệ mỗi ngày. Bộ trưởng mới của Bộ An ninh cũng đã nhậm chức. Ông ta từng là thư ký chính của Tổng thống Chun, cũng là người quen cũ của Kim Jong-du. Trong sự kiện Gwangju, chính ông ta đã ra lệnh trực tiếp bắt Kim Jong-du bắn vào dân thường. Và lần này, tân bộ trưởng đến Bộ An ninh chỉ vì một việc, đó là tìm ra nội gián Đông Lim. Trước khi hôn mê, đặc vụ Giang đã kịp báo cáo về 2 lần Đông Lim đến Nhật Bản cho tổng bộ. Chỉ cần tra ai trong Bộ An ninh đã đi Nhật vào 2 thời điểm đó, thì người đó chính là Đông Lim. Tân bộ trưởng ra lệnh cho Kim Jong-du bắt đầu điều tra nhóm hải ngoại của Park Byung-ho. Cứ hay đánh giám thì phải kiểm tra xem có dính phân không, cởi quần lót ra mà xem trước đã. Không hề báo cho Park Byung-ho biết, Kim Jong-du đã điều tra tất cả thành viên trong nhóm hải ngoại. Đó đều là những người theo Park Byung-ho nhiều năm. Dù chưa trực tiếp điều tra Park Byung-ho, nhưng rõ ràng anh ta đã là mục tiêu. Anh đang làm gì vậy? Ai cho phép anh làm thế? Hơn nữa, anh lại là người thuộc tổ nội địa. Xét theo cấp bậc, Kim Jong-du và Park Byung-ho ngang hàng nhau. Nhưng Kim Jong-du đang nắm trong tay quyền lực cao nhất.
Nếu anh dám cản trở cuộc điều tra của tôi sẽ coi anh là nội gián Đông Lim. Ngay lúc hai người đang tranh cãi thì báo động phòng không vang lên, một chiếc máy bay Triều Tiên xâm nhập vào Hàn Quốc. Máy bay chiến đấu Hàn Quốc cũng lập tức cất cánh để chuẩn bị đối phó. Điều đáng kinh ngạc là phi công Triều Tiên lại dễ dàng tránh được tất cả hệ thống phòng không của Hàn Quốc. Cuối cùng, anh ta hạ cánh an toàn tại một sân bay của Hàn Quốc. Yêu cầu đầu tiên của phi công này sau khi xuống máy bay là được ăn một tô mì gói Hàn Quốc. Thì ra đây chính là mùi vị này, còn ngon hơn tôi tưởng tượng. Tôi từng nhặt được một gói mì gói trên bãi biển Wonsan. Tôi nghĩ người Hàn Quốc bán mì theo cách này thật thú vị. Tôi đã đọc dòng chữ trên gói đó. Tôi tự hỏi liệu có thật không? Nếu sản phẩm bị hư hỏng, hãy đến cửa hàng để đổi lại. Hàn Quốc thậm chí còn nghĩ đến sự tiện lợi của người dân, ngay cả với những món đồ nhỏ nhặt như thế này. Đúng là một đất nước của người dân. Đoạn này dựa trên sự kiện phi công Triều Tiên Lee Ung-pyong lái máy bay MiG-19 đào tẩu vào năm 1983. Để chứng tỏ thành ý, phi công Triều Tiên này còn đưa ra một mật mã mới nhất của Triều Tiên. Với mã này, các thông tin tình báo trước đây không thể giải mã, giờ đây đều có thể được giải quyết. Không rõ có phải vì cấp trên của ông ta không có được vị trí chính đáng hay không, mà tân bộ trưởng luôn coi thường lòng trung thành của các quân nhân. Vì vậy, ông ta cũng đưa một tờ giấy tương tự cho Park Byung-ho với lệnh điều tra toàn diện những người của đội trưởng Kim. Từ giờ phút này, tất cả nhân viên Bộ An ninh phải trải qua một cuộc kiểm tra toàn diện, và cuộc đua giữa hai tổ trưởng chính thức bắt đầu. Dựa trên thông tin giải mã được, Kim Jong-du nhanh chóng phát hiện nơi cất giấu số lượng lớn vũ khí của gián điệp Triều Tiên. Dựa theo những vũ khí đó, họ lần ra một tiệm giặt ủi. Đêm hôm đó, Kim Jong-du dẫn theo một đội lớn tấn công tiệm giặt. Vừa lên tầng 2, họ đã đụng độ và đấu súng với người thợ giặt. Thấy không thể chống lại hỏa lực mạnh hơn, người thợ giặt quyết định kích nổ mìn cài sẵn. Trong vụ nổ lớn, Kim Jong-du may mắn thoát chết, nhưng người thợ giặt vẫn bình an vô sự và chuyển thông tin cho một phụ nữ tóc ngắn. Đến giờ, danh tính của Đông Lim vẫn chưa bị lộ. Ở phía bên kia, sau khi điều tra, đặc vụ Ju Kyung phát hiện một nhà cung cấp vũ khí tên là công ty Musung bí mật rửa tiền, và Kim Jong-du chính là chiếc ô bảo vệ của công ty Musung. Giám đốc của công ty Musung không ai khác mà chính là bạn thân nhất của Kim Jong-du từ thời quân ngũ, chủ tịch Choi. Hầu hết các thành viên trong công ty Musung đều là quân nhân, dường như họ đang âm mưu điều gì đó. Liệu Kim Jong-du có phải là Đông Lim không? Để làm rõ sự thật, Park Byung-ho dẫn người khám xét công ty Musung và bắt giam bí mật chủ tịch Choi. Từ ông ta, họ nhất định có thể khai thác bí mật của Kim Jong-du. Nếu Kim Jong-du không phản công kịp lúc thì chắc chắn sẽ thất bại trước Park Byung-ho. Do đó, họ chuyển mục tiêu sang người quan trọng nhất với Park Byung-ho, Jo Wi-jung. Đặc vụ Chan điều tra và phát hiện Jo Wi-jung tên thật là Harada Hitomi, một người gốc Triều Tiên sinh sống ở Nhật Bản. Điều đáng chú ý là Jo Wi-jung từng tham gia khóa huấn luyện bí mật của người Triều Tiên. Lúc này, Jo Wi-jung lại tìm gặp Park Byung-ho vì nhóm sinh viên biểu tình đã mất tích nhiều ngày. Cô hy vọng Park Byung-ho có thể giúp tìm họ. Nhưng lần này, Park Byung-ho từ chối. Anh hiểu rằng lúc này chỉ cần một bước sai lầm sẽ không còn lối thoát. Nhưng vừa rời khỏi nhà hàng, người của Kim Jong-du đã bắt giữ Jo Wi-jung. Chỉ cần có Jo Wi-jung, Kim Jong-du có thể ép Park Byung-ho phải khuất phục. Họ vu khống Jo Wi-jung là gián điệp Triều Tiên với mật danh Chun Bo-san và cố gắng dựng lên rằng cô là liên lạc viên của Park Byung-ho. Lúc này, Park Byung-ho đứng ngay trước màn hình giám sát. Chỉ cần Jo Wi-jung yếu lòng chịu thua trước tra khảo, thì dù Park Byung-ho có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch tội, bắt lấy cô ấy. Nhìn thấy họ đối xử ngày càng tàn bạo với Jo Wi-jung, Park Byung-ho lao vào phòng thẩm vấn bất chấp tất cả. Anh biết Kim Jong-du muốn đối đầu với mình là vì công ty Musung, nhưng chứng cứ hiện tại cho thấy thân phận của Jo Wi-jung thực sự đáng nghi, nên anh buộc phải đích thân thẩm vấn Jo Wi-jung. Nếu cô thật sự tiếp cận tôi với tư cách là Chun Bo-san, thì cô sẽ không thể rời khỏi đây sống sót. Ngay lúc này, Park Byung-ho cố tình làm đổ thiết bị giám sát. Anh kéo Jo Wi-jung vào góc tường. Anh bảo Jo Wi-jung phải kiên nhẫn chịu đựng, vì chỉ có như vậy anh mới có cách cứu cô ra. Cùng lúc đó, đặc vụ Giang đang được cấp cứu trong bệnh viện đột ngột tỉnh lại, vì ông ấy có thể nắm giữ nhiều thông tin về Đông Lim. Kim Jong-du lập tức chuyển đặc vụ Giang đi, còn Park Byung-ho cũng dẫn một đội lớn đến bệnh viện. Hai bên đã diễn ra một trận đánh nhau kịch liệt trong bệnh viện, nhưng trong lúc hai bên đang quyết chiến, một gián điệp Triều Tiên xuất hiện ở tòa nhà đối diện, không kéo rèm cửa, tầm nhìn rất rõ. Tên gián điệp dễ dàng ngắm bắn và hạ sát đặc vụ Giang từ xa. Khi Park Byung-ho và mọi người lao vào phòng thì mọi thứ đã quá muộn. Trước mặt tân bộ trưởng, Kim Jong-du và Park Byung-ho bắt đầu lật tẩy lẫn nhau. Một bên là nữ gián điệp, bên kia là công ty Musung, nhưng vẫn không ai tìm ra thân phận thực sự của Đông Lim. Bộ trưởng mới ra lệnh trước chuyến thăm châu Á của tổng thống, nếu vẫn không tìm ra Đông Lim thì cả hai người họ đừng mong sống sót rời khỏi Bộ An ninh. Cuộc cãi vã của họ kéo dài ra tận bên ngoài. Trong khi đấu khẩu với nhau, hai vị thứ trưởng còn đánh nhau trước mặt mọi người.
Đến khi Kim Jong-du rút súng ra, cuộc xô xát mới dừng lại. Lúc này, nghi ngờ về Kim Jong-du ngày càng nhiều. 2 tấm thẻ quân sự trên cổ anh ta khiến anh nhớ về sự kiện Gwangju 3 năm trước. Với một người lính, hy sinh vì đất nước là nhiệm vụ cao cả. Nhưng lần đó, anh ta nhận được lệnh bắn vào dân thường. Nhìn cảnh dân vô tội đau khổ đầy đất, Kim Jong-du lần đầu tiên nghi ngờ vai trò quân nhân của mình. Đây không phải là lý tưởng anh gia nhập quân đội vì đất nước. Kể từ đó, tâm lý của Kim Jong-du bắt đầu thay đổi. Cũng trong đêm đó, đặc vụ Du Kyung mang tài liệu mới đến nhà Park Byung-ho. Thời kỳ chính biến Song thập nhị, một vị tướng họ An không công khai ủng hộ Chun Du-won, cuối cùng bị cưỡng bức giải ngũ và bị quản thúc. Bản ghi âm này là cuộc đối thoại giữa Kim Jong-du và vị tướng đó. Dù lúc đó họ cố tình mở nhạc lớn, nhưng bằng kỹ thuật, đặc vụ Du Kyung đã khôi phục nội dung cuộc nói chuyện. Xin ông nhất định giữ gìn sức khỏe, nhất định sẽ thành công tiêu diệt Peter ở Washington. Lúc đầu đặc vụ Du Kyung cũng không rõ Peter là ai. Cuối cùng, cô nghĩ ra rằng Peter chính là tên rửa tội công giáo của Tổng thống Chun. Họ định ám sát Tổng thống. Giờ đây chúng ta quay lại thời điểm Tổng thống thăm Washington. Lúc đó ai đã bắn hạ 2 kẻ ám sát? Đúng vậy, đó là Kim Jong-du. Tiền đen của công ty Musung thực ra là quỹ để ám sát Tổng thống. Lúc này, đặc vụ Chan, tay chân thân cận của Kim Jong-du, đang cẩn thận nghe lén cuộc trò chuyện. Nhưng để chứng minh Kim Jong-du là Đông Lim còn một vấn đề nữa. Thời gian Đông Lim đi Nhật 2 lần không khớp với thời gian của Kim Jong-du. Vì vậy, đặc vụ Du Kyung đã kiểm tra kỹ hồ sơ xuất cảnh của tất cả nhân viên trong Bộ An ninh. Có một người cấp dưới tài giỏi như đặc vụ Du Kyung, không biết là phúc hay họa. Nhưng trên mặt của Park Byung-ho lại hiện lên vẻ né tránh và hoảng loạn. Đặc vụ Du Kyung chợt nghĩ đến việc các đặc vụ của Bộ An ninh thường sử dụng hộ chiếu giả để xuất cảnh nhằm che giấu thân phận. Khi so sánh tên giả của mỗi người, kết quả khiến đặc vụ Du Kyung vô cùng kinh ngạc. Anh đã dùng hộ chiếu đó để đi Nhật sao? Đặc vụ Du Kyung không ngờ rằng người đội trưởng mà mình từng thề sống chết trung thành lại đột ngột trở thành gián điệp của Triều Tiên, và đặc vụ Du Kyung không thể được để lại làm nhân chứng sống. Trong lúc giằng co, đặc vụ Du Kyung bắn 2 phát súng. Nội tâm của Park Byung-ho vô cùng phức tạp, nhưng vì sự nghiệp thống nhất, anh ta đành phải tự tay siết cổ người đồng đội thân thiết. Ngay sau đó, anh ta liền đổi điện thoại và lập tức liên lạc với người liên lạc của mình. Bên ngoài, đặc vụ Chan nhanh chóng báo cáo tất cả những gì xảy ra cho Kim Jong-du. Kim Jong-du ra lệnh cho đặc vụ Chan hôm nay nhất định phải theo sát anh ta. Park Byung-ho gặp người liên lạc của mình tại một nhà thờ. Anh ta phải lập tức gặp cấp trên của mình là Lee Yeong-su và nộp báo cáo cuối cùng. Sau khi 2 người ra ngoài, đặc vụ Chan bám theo, nhưng nhanh chóng bị Park Byung-ho phát hiện. Lúc đó, một nhóm người bí ẩn bất ngờ lao ra đánh ngất và bắt cóc cả hai. Khi tỉnh dậy, Park Byung-ho thấy mình bị đưa đến một nhà kho. Họ treo anh ta lên bằng xích sắt. Nhóm người bí ẩn này tự xưng là của Cục An ninh. Lý do họ bắt anh ta là vì đã nắm được chứng cứ phạm tội của anh ta với Đông Lim. Sau đó họ bắt đầu tra tấn Park Byung-ho một cách tàn nhẫn. Cách thức tra tấn tàn bạo đến mức không ai dám nhìn thẳng. Để phá vỡ hàng rào tâm lý của Park Byung-ho, họ còn nói rằng Do Wi-jung đã thú nhận danh tính thật của mình. Lúc này, Park Byung-ho chỉ nghĩ rằng những người này là do Kim Jong-du phái đến để dọa anh ta. Không ngờ, ngay giây sau, họ đã kéo đặc vụ Chan ra, rồi bắn chết anh ta ngay trước mặt Park Byung-ho. Lúc này Park Byung-ho mới tin rằng chắc chắn họ không phải là người của Kim Jong-du. Các người là ai? Nói ngay mục đích của anh đến Hàn Quốc là gì? Đúng lúc đó, một tràng vỗ tay yếu ớt vang lên. Nhìn lại, một người phụ nữ tóc ngắn bước ra. Cô ta chính là cấp trên mới của Park Byung-ho, đến từ Bộ Vũ trang Nhân dân Triều Tiên, tên là Chun Bo-san. Tất cả những gì vừa xảy ra chỉ là một bài kiểm tra lòng trung thành. Nhưng rõ ràng cấp trên của Park Byung-ho là Lee Yeong-su. Vậy tại sao giờ lại thay bằng cô ta? Thì ra Lee Yeong-su, người từng mong muốn thống nhất trong hòa bình, đã bị xử tử bí mật. Hiện tại, cấp trên đã thay đổi chiến lược, quyết định sau khi ám sát Chun Du-won sẽ lập tức phát động chiến tranh với Hàn Quốc. Chỉ cần 6 giờ đồng hồ, họ có thể chiếm toàn bộ Hàn Quốc. Họ còn đặt tên cho kế hoạch này là kế hoạch pháo hoa. Đến lúc đó, toàn bộ Hàn Quốc sẽ chìm trong biển lửa. Và thông tin cuối cùng của Park Byung-ho chính là lịch trình tuyệt mật của chuyến công du châu Á của Chun Du-won. Niềm tin của Đông Lim là thống nhất hòa bình 2 miền Nam Bắc. Cách làm đầy sự hủy diệt này là điều mà anh ta không thể chấp nhận. Chủ trương thống nhất hòa bình của anh chỉ là ảo tưởng. Giờ anh phải đi cùng Tổng thống trong chuyến công du châu Á, hỗ trợ thực hiện nhiệm vụ ám sát Tổng thống. Sau khi giết Tổng thống, bắn chết Đông Lim. Tôi tuyệt đối không thể đồng ý. Tôi sống đến bây giờ là để khởi động chiến tranh sao? Anh nghĩ rằng nắm giữ nhiều thông tin thì anh là nhân vật cấp cao của đảng sao? Dám chống lại mệnh lệnh của Bộ Tư lệnh tối cao. Chun Bo-san, kẻ cực đoan, chĩa súng vào Park Byung-ho. Nếu không đồng ý, sẽ xử tử anh ngay tại chỗ. Đúng lúc đó, một chiếc xe tải lao vào kho. Từ trên xe, quân đội Hàn Quốc nhảy xuống. Thì ra là Kim Jong-du đã kịp thời đưa người đến. Chun Bo-san vừa rút lui với đồng bọn, vừa ném tài liệu mật vào lò lửa để tiêu hủy. Nhưng trước khi rời đi,
cô ta vẫn chĩa súng vào Park Byung-ho. May mắn là Kim Jong-du đã bắn chết Chun Bo-san kịp thời. Đây là lần thứ 2 anh ta cứu Park Byung-ho. Lúc này, Park Byung-ho cũng nhìn thấy chỉ thị vừa được viết bởi Chun Bo-san. Nó nói rằng sau khi nhiệm vụ hoàn thành, giết chết Đông Lim. Park Byung-ho không ngờ rằng đất nước anh đã đấu tranh, lại coi anh là quân cờ bị bỏ đi. Lúc này, Kim Jong-du nhặt tài liệu còn chưa cháy hết trên sàn. Tài liệu này chỉ có anh ta và Park Byung-ho từng ký tên. Vì vậy, tội danh của Park Byung-ho là thành viên của Đông Lim đã được xác nhận. Nhưng điều không ai ngờ tới là Kim Jong-du đã ném những trang giấy đó vào lửa. Cuối cùng, anh ta đưa tay ra với Park Byung-ho. Anh ta không tiết lộ danh tính thật của Park Byung-ho, thậm chí còn đổ tội cho Đặc vụ Chan đã chết là thành viên của Đông Lim. Vì bây giờ họ có chung mục tiêu, đó là ám sát tổng thống. Nhưng điều Kim Jong-du lo lắng nhất bây giờ là người bạn cũ, giám đốc Choi. Nhìn thấy giám đốc Choi bị tra tấn đến biến dạng, Kim Jong-du biết rằng hôm nay anh không thể cứu ông ta ra ngoài. Vì lý tưởng chung của họ và cũng để giảm bớt đau khổ cho ông ta, Kim Jong-du đành phải tiễn người đồng đội cũ ra đi bằng chính tay mình. Người liên quan đến Mu Jong-sa là ai? Cậu muốn cùng tôi đi đến cùng sao? Ai đang kiểm soát Mu Jong-sa và mục đích là gì? Giờ mà không khai thì anh sẽ chết. Được, như cậu mong muốn. Cuối cùng, dưới ánh nhìn của Kim Jong-du, giám đốc Choi đã anh dũng hy sinh. Sau đó, anh ấy thông báo cho toàn thể nhóm Mu Jong-sa rằng họ sẽ hành động khi tổng thống thăm Thái Lan. Đến lúc đó, người phía Triều Tiên cũng sẽ tham gia. Anh định thực hiện nhiệm vụ cùng với người Triều Tiên. Thật quá đáng. Đây đâu phải là cách mạng. Cách mạng phải có lý do chính đáng. Hợp tác với người Triều Tiên sao? Đây không phải là cách mạng. Chúng ta phải ngăn chặn bạo lực, trà đạp lên nhân dân. Đó chính là lý do chính đáng. Ở một diễn biến khác, Park Byung-ho đã đón Jo Wi-jung. Anh ta nói với Jo Wi-jung rằng sau khi anh rời đi, hãy đợi ở một ngôi chùa phía nam. Bất kể điều gì xảy ra ở Hàn Quốc, cô ấy không được rời khỏi ngôi chùa đó. Nếu anh ta sống sót trở về, anh sẽ đến tìm cô ấy ở đó. Ngày hôm sau, tất cả nhân viên của Cục Tình báo Hàn Quốc theo Tổng thống thăm Thái Lan. Trong khi đó, phía Triều Tiên cũng đã sẵn sàng. Quân đội lớn đang nhanh chóng tập trung tại biên giới. Chỉ cần Tổng thống Hàn Quốc chết, họ sẽ ngay lập tức phát động chiến tranh. Lúc này, những tay bắn tỉa Triều Tiên đã đầy trên núi. Kim Jong-du đang chuẩn bị phối hợp từ trong ra ngoài. Hôm nay anh thề sẽ giết Tổng thống. Lúc này, Park Byung-ho cuối cùng cũng hỏi câu hỏi mà anh luôn muốn hỏi nhất. Giết một nhà độc tài có thay đổi được đất nước này không? Tổng thống vừa chết, Triều Tiên sẽ tấn công quy mô lớn vào Hàn Quốc. Đến lúc đó, cả Hàn Quốc sẽ chìm trong đau thương. Liệu cái giá này có đáng không? Những câu hỏi này Kim Jong-du không thể trả lời. Anh chỉ biết rằng họ đã sai lầm khi ủng hộ một nhà độc tài. Bây giờ, anh phải tự tay kết thúc sai lầm này. Lúc này trong lòng Park Byung-ho đã dao động, cho đến khi một nhà báo bất ngờ chặn anh lại. Và người nhà báo trông có vẻ rất bình thường đó, hóa ra anh ta là gián điệp Triều Tiên đã âm thầm giám sát từ lâu. Đảng và Tổ quốc đều rất quan tâm đến ngày hôm nay. Thực ra từ đầu, Triều Tiên chưa bao giờ thật sự tin tưởng anh ta. Còn nhớ đến Lão Ly, người chỉ điểm của anh không? Lão Ly chính là gián điệp Triều Tiên luôn giám sát Đông Lim. Việc giám sát anh là nhiệm vụ của tôi. Sẽ có người khác được cử đến. Sau khi Lão Ly chết, Jo Wi-jung đã tiếp quản nhiệm vụ của cha mình. Đông Lim đã bao phen thoát chết, nhưng cuối cùng vẫn chỉ là công cụ và quân cờ, bị chế độ đó lợi dụng. Nghĩ đến điều này, anh ta lập tức rút súng bắn. Khi tất cả mọi người còn đang bàng hoàng, Park Byung-ho đã đưa ra quyết định mà anh ta cho là đúng duy nhất. Lúc này, đoàn xe của Tổng thống sắp tiến vào hội trường. Park Byung-ho đứng chắn trước xe và bắt đầu bắn lên ngọn núi. Thấy kế hoạch bại lộ, những tay súng bắn tỉa Triều Tiên cũng điên cuồng bắn vào xe của Tổng thống. Đáng tiếc, chiếc xe đó chống đạn. Hiện trường hỗn loạn cực kỳ. Bộ trưởng mới vẫn liên tục thúc giục Kim Jong-du ra tay cứu Tổng thống. Tại sao tôi phải cứu Tổng thống? Kim Jong-du bước đến trước xe. Anh ta dùng khuỷu tay đập vỡ kính chống đạn. Nhưng khi anh ta chuẩn bị bắn, Park Byung-ho lại một lần nữa ngăn cản. Nhìn xe của Tổng thống sắp đi xa, một viên đạn bắn vào bụng Park Byung-ho. Thấy kế hoạch sắp thất bại, những người Triều Tiên trên núi cõng thuốc nổ lao lên xe của Tổng thống. Nhưng cuối cùng vẫn bị Park Byung-ho bắn hạ. Kim Jong-du là thanh kiếm cuối cùng để hoàn thành nhiệm vụ ám sát. Anh ta ép chặn xe của Tổng thống lại, rồi kéo cửa xe, lôi Tổng thống ra ngoài. Giờ đây, anh ta muốn tự tay xử tử nhà độc tài này vì tội tàn sát nhân dân. Cũng vào lúc này, gián điệp Triều Tiên đó bất ngờ lấy ra một cái điều khiển từ xa. Đó là phương án cuối cùng của họ, gọi là ngọc đá cùng vỡ. Sau vụ nổ, Tổng thống, số mệnh chưa tận, vẫn không bị nổ chết. Ông ta được một vài đặc vụ bảo vệ và rời khỏi hiện trường. Còn Kim Jong-du cũng đã mất đi cơ hội cuối cùng trong đời, vì ngực anh ta đã bị xé toạc bởi một mảnh đạn. Anh ta gào thét điên cuồng gọi tên Park Byung-ho, tiếng hét đầy sự bất lực và giận dữ. Anh ta không hiểu tại sao Park Byung-ho lại phản bội vào giây phút cuối cùng.
Anh nghĩ làm vậy có thể sống sót được sao? Đoạn này tham chiếu đến sự kiện nổ bom Yangon năm 1983. Không lâu sau đó, Park Byung-ho trở về Hàn Quốc và Triều Tiên cũng không phát động tổng tấn công. Park Byung-ho trở thành anh hùng của Hàn Quốc, nhưng cũng có tên trong danh sách ám sát của Triều Tiên. Nếu Park Byung-ho muốn sống, anh ta không nên đi tìm Jo Wi-jung. Khi gặp Jo Wi-jung, cô ấy đã giơ súng về phía anh ta. Có lẽ vì lo sợ Jo Wi-jung không dám bắn, hai người giám sát cũng được cài đặt bên cạnh cô ấy. Cuối cùng, Jo Wi-jung bước lên xe, Park Byung-ho trao cho cô ấy một cuốn hộ chiếu Hàn Quốc. Anh hy vọng Jo Wi-jung sẽ không đi theo con đường cũ của mình, mà sẽ có thể sống cuộc đời mà cô ấy mong muốn. Trong hộ chiếu, anh đã đổi tên cho Jo Wi-jung thành Park Eun-soo. Đó là điều cuối cùng mà Park Byung-ho có thể làm với tư cách một người cha. Sau khi cô ấy rời khỏi xe, vài tiếng súng vang lên. Có người nói rằng Jo Wi-jung đã bị xử tử, hoặc có thể cô ấy đã tái sinh. Săn lùng là tác phẩm đầu tay của Lee Jung-jae trong vai trò đạo diễn. Để ủng hộ anh ấy, hai đội ngũ từ phim Thế giới mới và Mùa xuân Seoul gần như đã đến đông đủ. Đặc biệt là diễn xuất đỉnh cao của Lee Jung-jae và Jung Woo-sung. Hai kẻ đứng đầu cơ quan đặc vụ nhuốm đầy máu người dân, lại là những nhà lý tưởng đấu tranh vì nghĩa vụ dân tộc. Khởi đầu khác nhau, nhưng mục tiêu lại giống nhau. Khuyến khích các bạn hãy xem phim gốc. Được rồi, kết thúc tại đây, hẹn gặp các bạn ở tập sau.